Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 31 tháng 5 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Triều Tiên chỉ trích Mỹ hai mặt khi gỡ hạn chế với tên lửa Hàn Quốc. Đan Mạch tiếp tay cho tình báo Mỹ nghe lén hàng loạt quan chức châu Âu gồm cả Thủ tướng Đức. Tổng thống Biden muốn nhắc Nga-Trung nhớ lại sức mạnh của Mỹ. Tàu chiến Iran hướng về Venezuela liệu có thổi bùng căng thẳng với Mỹ. Tỉnh Quảng Đông Trung Quốc chạy đua chống lại biến chủng Ấn Độ đang lây lan nhanh. Tất cả sẽ được cập nhật nhanh trong bản tin ngay sau đây. Hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA sáng nay ngày 31 tháng 5 đã đăng bài chỉ trích Mỹ gỡ hạn chế với tên lửa đạn đạo của Hàn Quốc, gọi đó là dấu hiệu cho thấy cách đối phó hai mặt đáng xấu hổ của Washington. Trước đó, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hồi đầu tháng 5 đã họp thượng đỉnh với Tổng thống Mỹ Joe Biden, rồi thông báo Washington đã hủy bỏ tài liệu chính sách tên lửa với Seoul, trong đó loại bỏ hoàn toàn hạn chế về tầm bắn vũ khí và cho phép Hàn Quốc phát triển tên lửa đạn đạo có tầm bắn trên 800 km. Ông Kim Myong-chol, nhà bình luận quốc tế được coi là phát ngôn viên không chính thức của Bình Nhưỡng, đã chỉ trích quyết định của Mỹ trong bài viết trên KCNA rằng nước Mỹ vẫn đang mải mê theo đuổi đối đầu, bất chấp những phát biểu bóng bẩy rằng họ muốn đối thoại. Hủy bỏ hạn chế công nghệ tên lửa với Hàn Quốc là lời nhắc nhở rõ ràng, cho thấy chính sách thù địch của Mỹ nhằm vào Triều Tiên và sự hai mặt đáng xấu hổ của họ. Nhà bình luận Kim nhấn mạnh, mục tiêu của Triều Tiên là Mỹ không phải quân đội Hàn Quốc. Chúng tôi sẽ tiếp tục đối phó với Washington theo nguyên tắc sức mạnh tương xứng. Giới chức Mỹ và Hàn Quốc đã thể hiện rõ ràng tham vọng hung hăng, họ không còn lý do nào để chỉ trích nỗ lực tăng cường khả năng tự vệ của Triều Tiên. Theo quy định hạn chế được Washington và Seoul ký vào năm 1979, Hàn Quốc bị cấm phát triển tên lửa có tầm bắn trên 180 km và đầu đạn nặng hơn 500 kg. Các điều khoản được chỉnh sửa nằm trong những năm qua cuối cùng đã dỡ bỏ hoàn toàn do những lo ngại ngày càng tăng của Mỹ-Hàn về chương trình hạt nhân của Triều Tiên. Vấn đề các vật thể bay không xác định UFO lân vân xung quanh tàu chiến đang ngày càng nóng lên. Gần đây, ông Jeremy Corbell, nhà làm phim điều tra đã công bố hình ảnh được quay trên tàu chiến đấu ven biển USS Omaha khi nó di chuyển ngoài khơi bang California, Mỹ vào ngày 15 tháng 7 năm 2019. Lầu Năm Góc hôm 29 tháng 5 cũng đã lên tiếng xác thực nội dung video được quay trên tàu USS Omaha. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc cho biết, tôi có thể xác nhận video này là do lính hải quân quay. Đội đặc nhiệm hiện tượng không trung không xác định đã đưa những hình ảnh này vào danh sách điều tra. Chúng tôi không có thêm thông tin nào khác. Trong video, ít nhất là 14 UFO đã di chuyển với tốc độ cao và bay quanh chiến hạm Mỹ. Thủy thủ đoàn tỏ ra ngỡ ngàng khi tìm cách xác định tốc độ và hướng bay của chúng. Nhà làm phim điều tra Corel cho biết, một trong những vật thể đã lao xuống nước và tàu ngầm được triển khai để tìm kiếm dấu vết của nó nhưng không có kết quả. Nhà làm phim nói thêm, dựa theo những dữ liệu mà ông thu thập được, thì Hải quân Mỹ đã chạm trán với hơn 100 UFO chỉ trong một tháng vào năm 2019. Nhiều năm qua, các nhà lập pháp Mỹ đã kêu gọi Lầu Năm Góc mở hồ sơ mật về các cuộc chạm trán với UFO. Quốc hội Mỹ hồi tháng 1 ấn định ngày mai, ngày 1 tháng 6, là thời gian để các cơ quan tình báo và Bộ Quốc phòng công bố tài liệu UFO và các hiện tượng không xác định. Mỹ đang bị cáo buộc nghe lén Thủ tướng Đức và nhiều quan chức châu Âu khác với sự tiếp tay của tình báo Đan Mạch. Cụ thể, theo đài truyền hình Đan Mạch TR, Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ NSA đã bị cáo buộc tận dụng sự hợp tác với tình báo Đan Mạch để nghe lén quan chức cấp cao các nước châu Âu, gồm Thủ tướng Đức Angela Merkel. Khi được phóng viên hỏi về vụ việc, người phát ngôn cho Thủ tướng Đức nói họ đã nhận được thông tin nhưng từ chối bình luận thêm. Mặt khác, Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ NSA có thể đã sử dụng các thông tin tại Đan Mạch để do thám các quan chức cấp cao tại Thụy Điển, Na Uy, Pháp và Đức. Những kết luận trên được đưa ra sau cuộc điều tra nội bộ từ năm 2015 của các cơ quan tình báo quốc phòng Đan Mạch về vai trò của cơ quan Mỹ NSA và sự hợp tác giữa giới tình báo hai nước. Cuộc điều tra được khởi xướng sau vụ rò rỉ của Edward Snowden, bộc lộ các hoạt động của NSA. Giới chức châu Âu cũng đang rất tức giận với cáo buộc về hành vi do thám của Mỹ cùng đồng minh thân cận Đan Mạch. Các bộ trưởng quốc phòng Thụy Điển và Na Uy bày tỏ vụ việc rất nghiêm trọng và họ sẽ không bỏ qua. Trong bài phát biểu hôm Chủ nhật ngày 30 tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết họ sẽ yêu cầu người đồng cấp Nga Vladimir Putin tôn trọng nhân quyền khi hai nhà lãnh đạo dự kiến có cuộc họp thượng đỉnh vào ngày 16 tháng 6 ở Geneva. Ông Biden cho biết, tôi sẽ gặp Tổng thống Putin ở Geneva và đảm bảo rằng chúng ta sẽ không đứng im nhìn ông ấy vi phạm nhân quyền. Tổng thống Biden cũng nói, đã đến lúc chứng minh với toàn thế giới, đặc biệt là với Trung Quốc, rằng Mỹ đã trở lại kết thúc 4 năm theo chính sách ngoại giao hướng nội của cựu Tổng thống Donald Trump. Ông Biden tuyên bố, đây là lúc nhắc nhở cho tất cả mọi người về sự hùng mạnh của nước Mỹ. Cuộc gặp thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo diễn ra trong mối quan hệ Washington và Moscow có nhiều căng thẳng chất chồng.
Mỹ cáo buộc Nga can thiệp bầu cử vào năm ngoái và nhiều lần đứng sau các vụ tấn công mạng nghiêm trọng. Điện Kremlin phủ nhận mọi cáo buộc. Nhà Trắng hôm thứ Sáu tuần trước cho biết cuộc gặp sắp tới nhằm đưa mối quan hệ Mỹ-Nga trở về trạng thái ổn định và không khó lường như hiện tại. Theo tờ Politico dẫn nguồn thạo tin cho biết, một tàu khu trục nhỏ và tàu chiến Mark của Iran đang hướng về phía nam, dọc theo bờ biển phía đông của châu Phi. Các quan chức Mỹ không biết chắc chắn điểm đến của tàu Iran, nhưng tin rằng điểm đến cuối cùng có thể là Venezuela. Động thái này có thể thổi bùng căng thẳng mới giữa Mỹ với Iran, đó là do Mỹ Latin vốn được xem là sân sau của Hoa Kỳ, và sự xuất hiện của tàu chiến Iran ở khu vực sẽ tạo ra thách thức lớn đối với chính quyền Tổng thống Joe Biden. Động thái này cũng có thể sẽ kích hoạt các ý kiến trái chiều về việc Washington có nên nối lại các cuộc đàm phán hạt nhân với Tehran hay không. Cả Iran và Venezuela đều đang phải đối mặt với các lệnh trừng phạt nặng nề của Mỹ. Trong vài năm qua, hai quốc gia đang phát triển mối quan hệ hợp tác ngày càng chặt chẽ hơn, từ mua bán nhiên liệu cho tới các dự án nhà máy sản xuất ô tô và xi măng. Quảng Châu, thủ phủ của tỉnh Quảng Đông ở phía nam Trung Quốc, đang chạy đua chống lại sự lây lan của biến chủng virus từ Ấn Độ, được tìm thấy ở 26 bệnh nhân COVID-19. Các chuyên gia cho rằng sự xuất hiện của các biến chủng virus dễ lây lan hơn đến các cửa ngõ giao thông phía nam của Trung Quốc, không ảnh hưởng lớn đến các chính sách chống dịch của nước này, nhưng nhắc nhở chính quyền địa phương cần hành động nhanh hơn và nỗ lực hơn để truy tìm nguồn lây nhiễm thực sự cũng như khắc phục các sơ hở. Theo đó, bắt đầu từ 10 giờ tối hôm nay ngày 31 tháng 5, hành khách rời Quảng Châu phải xuất trình kết quả xét nghiệm axit nucleic âm tính được thực hiện trong vòng 72 giờ. Tỉnh Quảng Đông trước đó đã vượt qua 6 đợt bùng phát dịch ở địa phương, bắt nguồn từ các ca bệnh nhập cảnh. Tuy nhiên, làn sóng bùng phát dịch mới đang trở nên phức tạp hơn do đã xuất hiện lây nhiễm nhanh trong cộng đồng. Từ thành phố Quảng Châu, COVID-19 đã lây sang các thành phố lân cận là Phật Sơn và Mậu Danh. Từ ngày 21 tháng 5 đến ngày 30 tháng 5, hai thành phố nói trên ghi nhận 5 ca mắc COVID-19 và thêm 21 bệnh nhân dương tính không có triệu chứng. Trong khi đó, ông Chen Bin, Phó Giám đốc Ủy ban Y tế Quảng Châu cho biết, địa phương đã hoàn thành đợt xét nghiệm axit nucleic đầu tiên cho 2,25 triệu cư dân cho đến ngày 29 tháng 5. Trước sự lây lan nhanh chóng của dịch bệnh ở Quảng Đông, do biến chủng từ Ấn Độ gây ra, quan chức Trung Quốc kêu gọi công chúng áp dụng các quy tắc chống dịch chặt chẽ hơn, bao gồm khử trùng kỹ lưỡng và đeo khẩu trang đúng cách. Đại sứ Ukraine tại Thái Lan đột tử trong lúc đang đi nghỉ cùng con trai chưa rõ nguyên nhân tử vong. Cụ thể, cảnh sát Thái Lan hôm 30 tháng 5 thông báo ông Andriy Bestar, 45 tuổi, đại sứ Ukraine tại Thái Lan từ năm 2016, được phát hiện đã qua đời trong phòng riêng lúc 5 giờ 30 tại khách sạn nghỉ dưỡng ở đảo Koh Lip. Một phát ngôn viên cảnh sát quốc gia Thái Lan cho biết, điều tra sơ bộ cho thấy không có dấu hiệu bị tấn công, không có dấu hiệu bị đột nhập hay bạo lực. Giới chức Thái Lan đang tiếp tục điều tra. Một chuyến bay từ Ấn Độ đến Mỹ đã phải quay đầu và hạ cánh khẩn cấp sau khi một con dơi gây hoảng loạn trong số các hành khách. Cụ thể, chuyến bay của hãng Air India rời sân bay New Delhi hôm 28 tháng 5 theo lịch trình để đến bang New Jersey của Mỹ. Tuy nhiên, khi mới đi được 30 phút thì phát hiện một con dơi trong khoang hạng thương gia, khiến cho nhiều người lo ngại hoảng sợ. Khi tình hình ngày càng hỗn loạn, cơ trưởng chuyến bay đã liên lạc với cơ quan kiểm soát không lưu và quyết định đưa máy bay trở về nơi khởi hành. Nhà chức trách sau đó đã liên hệ với các quan chức về động vật hoang dã để tiêu hủy con dơi. Một quan chức xác nhận rằng máy bay đã được làm sạch và khử trùng. Các hành khách được chuyển sang một máy bay khác. Hãng Air India cũng đã yêu cầu điều tra triệt để về sự cố nói trên. Loài dơi đã gây ra nỗi hoang mang với rất nhiều người trên toàn thế giới do giả thiết virus SARS-CoV-2 truyền từ dơi sang người, dù chưa có bằng chứng cụ thể về việc này. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FPNC.